Mến chào quý cô dì chú bác anh chị em và các bạn đang xem trên kênh YouTube của Thúy Oanh, cũng như chân thành cảm ơn đã ủng hộ kênh ạ. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một mẫu quần tây nữ học sinh cấp 3 như trên theo yêu cầu ạ. Và trong quá trình làm video vẫn còn nhiều điều thiếu sót, rất mong cô dì chú bác anh chị em và các bạn thông cảm và góp ý giúp, và chân thành cảm ơn rất nhiều. Hôm nay một lần nữa rất vui được gặp lại tất cả các cô dì chú bác anh chị em và cùng các bạn đang xem trên kênh YouTube của Thúy Oanh. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một mẫu quần học sinh như trên Thiếu yêu cầu. Giờ mời tất cả mọi người cùng làm với mình nha. Vải chúng ta gập đôi lại như thế này. Và đây là biên vải. Trên đầu vải bạn gạch một đường thẳng. Và tiếp đó chúng ta tính dài quần. Quần này là quần lưng rời 3cm. Vì vậy khi bạn tính dài quần là bạn để thước trồi lên 3cm so với cái đường đầu vải này nha. Hoặc là bạn muốn lưng 4cm thì bạn để thước trồi lên 4cm, phụ thuộc vào sở thích của bạn nha. Dài quần này là lưng rời 3cm, vì vậy mình để thước trồi lên 3cm như thế này. Dài quần là 90 và cộng thêm 3cm cho lai quần là 93cm. Và tiếp đó chúng ta tính hạ gối bằng dài quần chia đôi cộng 5cm. Bạn để thước từ đầu vải này nha, là dài quần 90 là được 45 và cộng 5cm nữa là 50cm. Hoặc là cái cách thứ hai để hạ gối là bạn tính từ đường hạ đáy xuống là 30cm để chúng ta hạ gối nha. Và đây là đường lai quần. Đây là đường hạ gối. Và tiếp đó chúng ta tính hạ đáy bằng 1/4 của vòng mông cộng 2cm, là bởi vì đây là đáy lưng cao để cho học sinh bỏ áo vào quần. Vì vậy chúng ta tính 1/4 của vòng mông 80 là được 20 và cộng 2cm nữa là chúng ta tính xuống 22cm. Bạn lưu ý để thước từ đầu vải nha. Và từ biên vải bạn vào là 2cm. Phần trên lưng bạn cũng vào là 2cm. Sau đó bạn nối thẳng 2cm này lại. Và đây là đường hạ đáy. Và tiếp đó bạn tính rộng quần bằng 1/4 vòng mông cộng 6cm cử động chưa có đường may. 1/4 của vòng mông 80 là được 20 cộng 6cm cử động là chúng ta lấy rộng quần là 26cm. Và cũng từ điểm 26cm này bạn vào lại là 3.5cm để chúng ta vào đáy. Bạn lưu ý khi bạn tính rộng quần là bạn để thước từ ngay điểm vào 2cm này nha. Và tiếp đó từ điểm 26cm này bạn bẻ vạch thước lại như thế này để chúng ta chia đôi ra lấy đường chính chung của quần. Và tiếp đó từ điểm đường chính chung ra đến đường biên vải là bao nhiêu thì bạn chia đều lên lưng để chúng ta lấy được một đường thẳng. Đây là gối và ống, bạn chia đều. Và tiếp đó bạn nối những dấu đường chính chung này lại là một đường thẳng. Và tiếp đó từ đây là điểm hạ đáy, bạn lấy lên lại là 8cm để chúng ta lấy điểm mông nở nhất của quần. Và chúng ta tính lưng, có hai cách tính lưng. Nếu vòng lưng nhỏ thì bạn tính từ đường sườn vào là 2cm đến 2.5cm. Còn nếu vòng lưng lớn thì bạn tính từ đáy lên đến đường chính chung bao nhiêu thì bạn đưa lên trên lưng, bạn giảm lại 1.5cm để chúng ta lấy độ xiên đáy. Đó là có hai cách tính lưng tùy theo số lưng nhỏ hoặc lưng lớn nha. Vòng lưng này là vòng lưng 66, là chúng ta tính từ đường sườn vào là 2cm.
Và tiếp đó chúng ta tính lưng cho quần. Là bạn lưu ý bạn tính lưng là từ điểm vào 2 xăng này, và chúng ta tính lưng bằng 1/4 của vòng lưng cộng 2.5 xăng cho ly quần, và cộng thêm 0.5 xăng khi chúng ta may lưng vào có độ rút. Vì vậy chúng ta cộng 3 xăng. 1/4 của vòng lưng 66 là được 16.5 xăng, và cộng 3 xăng là chúng ta tính vào lưng là 19.5 xăng từ ở đây, và chúng ta gạch dấu ở đây. Và tiếp đó chúng ta vẽ xiên lưng là từ điểm vào 3.5 xăng đến điểm chúng ta tính lưng thì bạn vẽ lên như thế này. Và tiếp đó điểm đáy này thì bạn chia ra là 1/3 để chúng ta vẽ cong đáy. Và bạn vẽ cong đáy như thế này, từ điểm sườn lên đến 1/3 thì bạn vẽ như thế này. Nếu bạn chưa biết cách để vẽ hốc đáy thì bây giờ bạn vẽ như thế này. Đây là mình chia sẻ cái cách mà để cho các bạn mới vừa học cách may có thể là biết cách vẽ hốc đáy nó ra sao, cũng giống như mình cắt vòng nách áo cũng vậy. Cho nên mình luôn chia sẻ một cách tỉ mỉ để các bạn nắm bắt cho dễ nha. Đây là điểm lưng mà chúng ta đã tính vào 2 xăng này, thì từ điểm lưng này bạn vẽ cong nhẹ xuống ngay điểm đoạn mông nở nhất này. Và tiếp đó lưng bạn xiên lưng xuống là 1.5 xăng. Và tiếp đó từ đường đáy chúng ta lấy thêm ra là 3 xăng. Và từ điểm xiên lưng này thì bạn vẽ nhẹ lên. Khi bạn may lại là không bị hụt với đường lưng. Và từ đoạn này thì bạn xiên như thế này. Và đường đáy của thân trước thì chúng ta từ điểm này bạn vẽ như thế này. Bạn chừa đường may ra là 0.7 xăng. Có nghĩa khi chúng ta cắt đường dây kéo này, chúng ta cắt thẳng xuống như này, đáy thân trước là chúng ta đã chừa đường may ra như thế này. Và sau đó khi bạn cắt ra là bạn chừa đường may sườn sau. Và tiếp đó chúng ta tính vòng gối. Vòng gối chia đôi, bởi vì vòng gối chúng ta cần có sự cử động, vì vậy chúng ta không trừ nha. Vòng gối 36 chia đôi là được 18 xăng, thì bạn lấy điểm từ đường chính trung này chia ra mỗi bên là được 9 xăng. Có nghĩa là vòng gối chúng ta lấy nguyên vòng gối và thân sau khi chúng ta cộng thêm ra là có 2 xăng cử động của vòng gối. Và tiếp đó chúng ta tính ống bằng vòng ống chia đôi trừ lại 1 xăng. Vòng ống là 16 chia đôi là được 8 xăng, và trừ lại 1 xăng là chúng ta tính 7 xăng. Từ điểm đường chính trung này bạn lấy vào là 7 xăng và chia ra bên này cũng 7 xăng. Và tiếp đó chúng ta vẽ ống như thế này. Ống nhỏ vì bạn mở xiên ra một chút nha. Và bắt đầu chúng ta vẽ ống quần. Thước từ điểm đoạn mông nở nhất này bạn vẽ, nếu bạn cảm thấy mà chưa tự tin vẽ cái form quần thì bạn cứ gạch như thế này. Đó, bạn gạch bạn cảm thấy khi nào ống quần nó hài hòa lại, lúc đó bạn mới an tâm để vẽ. Cũng giống như ngày xưa mình học vậy. Bên này cũng vậy. Đây là mình chia sẻ cái cách mà cho các bạn mới học may. Bạn gạch lấy dấu như thế này thì bạn cảm thấy form quần đã hài hòa chưa? Và nếu cảm thấy hài hòa rồi thì bây giờ chúng ta để thước từ điểm đoạn mông nở nhất này thì bạn vẽ theo cái điểm dấu gạch của bạn. Đây chúng ta vừa xong form quần. Bây giờ chúng ta thân trước này là chúng ta có một cái ly. Bây giờ từ điểm đường chính trung bạn chia ra là mỗi bên 1.2 xăng để chúng ta lấy ly. Có nghĩa là hồi nãy chúng ta cộng 2.5 xăng cho phần ly. Và từ điểm lưng bạn lấy xuống là 9 xăng. Chúng ta vừa vẽ xong quần, bây giờ chúng ta cắt nha.
Chúng ta vừa xong thân trước, bây giờ tiếp tục chúng ta cắt thân sau nha. Giờ mời các bạn cùng mình tiếp tục cắt thân sau cho quần nha. Thân sau cho quần là bạn trở đầu vải lại cho được lợi vải Và tiếp đó chúng ta đặt thân trước lên thân sau. Bạn lưu ý bạn canh đường chính trung đến đường sống vải hoặc là đường biên vải, bạn lấy là một con số nha, bởi vì chúng ta canh ống quần cho không bị chẹo. Bạn ví dụ bạn lấy cái điểm rộng nhất của quần là điểm mông, ra đến đường sống vải là bao nhiêu thì bạn đo, và bạn đo là cũng đều một con số. Sau đó bạn mới tiếp tục vẽ để chúng ta cho thật thẳng ống quần nha. Và tiếp đó đây là đường đáy của thân trước, bạn lấy xuống là 1.5 cm. Và đây là điểm đáy của thân trước, bạn lấy ra là 6 cm để chúng ta ra đáy cho thân quần thân sau. Và tiếp đó từ điểm đáy của thân trước bạn lấy xuống là 9 cm để chúng ta ra vế cho thân sau. Và chúng ta sang lại đường gối, đường ống, và tiếp đó từ điểm ống bạn lấy ra là 4 cm, và từ điểm gối bạn cũng lấy ra là 4 cm, và tiếp đó từ điểm vế bạn lấy ra là 4.5 cm, và từ điểm vế bạn nối xuống điểm gối, cũng từ điểm gối bạn nối tiếp xuống dưới điểm ống như thế này. Và tiếp đó từ điểm đáy bạn vẽ cong nhẹ xuống với điểm vế như thế này. Đây là điểm mông nở nhất thì bạn để thước thẳng từ điểm mông nở nhất lên như thế này để chúng ta lấy sườn của thân sau. Và tiếp đó điểm xiên đáy của thân trước là chúng ta xuống 1.5 cm thì bây giờ chúng ta trả lên lại là 1.5 cm, và sau đó chúng ta lấy thêm lên 1.5 cm nữa là chúng ta lên đáy cho thân sau là 3 cm. Và từ điểm sườn bạn nối thẳng lên điểm 3 cm này. Và tiếp đó chúng ta tính vòng lưng là bằng 1/4 của vòng lưng cộng 3 cm và 0.5 cm khi may lưng vào. 1/4 của vòng lưng 66 là được 16.5 và cộng 3.5 cm là chúng tính lưng sau là 20 cm. Và bạn sang dấu lại đây là điểm mông nở nhất. Đây là điểm mông nở nhất của thân trước chúng ta sang qua. Và tiếp đó chúng ta tính rộng mông là bạn tính từ điểm sườn này. Đây là điểm mà chúng ta để thước thẳng lên vẽ lúc nãy. Vì vậy chúng ta tính từ điểm sườn này là từ bằng 1/4 vòng mông cộng từ 1 đến 2 cm cử động. Phụ thuộc vào bạn thích mặt ôm hay là mặt rộng. Nếu mà mặt ôm thì chúng ta cộng 1/4 vòng mông cộng 1 cm cử động. Còn nếu mặt vừa thì bạn cộng từ 1.5 cm và đến 2 cm, phụ thuộc vào sở thích của các bạn. Quần này là quần học sinh, vì vậy chúng ta không cộng quá ôm, vì vậy chúng ta cộng bằng 1/4 vòng mông cộng 2 cm cử động là bạn lấy điểm đây. Sau đó bạn để thước từ điểm vào lưng đến điểm rộng mông, bạn gạch như thế này. Và điểm này chúng ta chia ra lấy 1/3 để vẽ cong đáy. Thì điểm 1/3 bạn vẽ như thế này, bạn chia ra để lấy hốc đáy. Đó, mình thay bút cho các bạn dễ nhận định nha. Và đây là điểm 3 cm thì bạn để thước từ điểm ra 3 cm này đến điểm gốc đáy, bạn gạch lên như thế này. Và bạn canh, bạn đừng gạch thẳng xuống mà bạn canh từ cái đoạn này ra là 1 cm để khi chúng ta vẽ đi song song với cái đường đáy của thân sau là 1 cm như thế này. Khi chúng ta cắt là chúng ta cắt từ đường này đến đây, và khi chúng ta may là may đường đáy trong này đến đây, có nghĩa là quần này đáy của thân trước và đáy của thân sau là mình đã chừa đường may, còn tất cả là mình chưa có đường may.
Và mỗi bên sườn là bạn cộng thêm 1.5 xăng và lưng bạn cộng 0.5 xăng. Và tiếp đó từ điểm lưng của đáy đến điểm lưng của sườn bạn chia đôi ra để bạn vẽ ly sau. Và bạn lưu ý ly thân sau đi lúc nào cũng đi song song đường xiên của đáy nha, bởi vì chúng ta phần sau có mông nở, khi mặc lên thì phần của đáy sẽ điều chỉnh được phần ly thẳng ạ. Vì vậy chúng ta tính từ lưng ra đến ly, điểm ly này là bao nhiêu thì chúng ta lấy xuống là bằng, để thước đi cùng với lại đường đáy này. Bạn xuống ly là 10 xăng. Chúng ta chia đều ly ra. Và ly thân sau khi bạn cắt là bạn cắt lên như thế này, để khi chúng ta chích ly lại là nó không bị hụt cái đoạn này. Chúng ta vừa vẽ xong thân sau, bây giờ chúng ta cắt nha. Đường sườn của thân sau bạn cắt đi song song với đường sườn của thân trước nha. Chúng ta vừa xong thân quần, bây giờ chúng ta để thân sau qua một bên. Bây giờ chúng ta vẽ túi quần nha. Và từ đường sườn bạn lấy vào là 3 xăng. Bạn mở miệng túi là từ 13 đến 14 xăng. Và sau đó từ đoạn vào 3 xăng này bạn vẽ cong nhẹ xuống. Miệng túi là phụ thuộc vào tay lớn hay tay nhỏ nha. Và tiếp đó bạn chuẩn bị một miếng lót túi như thế này, dài là từ 45 đến 50 cm và ngang là từ 18 đến 20 cm. Và sau đó bạn đặt thân quần lên lót túi như thế này và bạn gọt đều cả lót túi và thân quần. Khi bạn gọt xong bạn nhớ lưu ý giữ lại cái miếng lưng này, để khi chúng ta ráp lên là khi chúng ta lấy độ lưng cho nó bằng nha. Đó. Bạn đặt lót túi lên trên như thế này. Đây là mặt phải của quần, vì vậy bạn đặt lót túi lên trên mặt phải của quần. Và sau đó bạn may một đường là 0.5 cm. May xong bạn bẻ ra như thế này và bạn bẻ đường may bên trong qua bên với lại phần lót túi. Sau đó bạn may thêm một đường chỉ dằn của cái mí đường may lại. Tiếp đó bạn bọc vào trong như thế này. Bạn may thêm một đường chỉ nổi lên, bạn giữ lại giữa miếng lót túi và thân quần, và cũng đồng thời mí này là cũng mí lót túi cho nó đẹp nha. Và sau đó bạn gập lại cái miếng lót túi này như thế này. Và tiếp đó bạn đặt cái phần mà bạn cắt ra để lấy miệng túi, thì bây giờ bạn đặt lại, sau đó bạn lấy dấu nha. Bạn lấy dấu xong, bây giờ bạn lấy ra bạn cắt. Bạn cắt xong như thế này, đây là miệng túi và bạn lấy ra. Sau đó bạn gọt lại, bầu lại như thế này. Và từ điểm miệng túi bạn xuống từ 4 đến 5 cm. Bạn cũng gọt bầu nhẹ lại như thế này. Đây là lót túi. Khi bạn may xong là như thế này. Tại sao trên lưng chúng ta gọt nhỏ như thế này? Là bởi vì chúng ta may lưng vào nó không bị cộm. Và ngay cả phần sườn cũng vậy, chúng ta gọt lại như thế này, không bị quá cộm với phần sườn. Và còn cái trong phần túi này thì đủ độ rộng để cho chúng ta thọc tay vào. Là đây. Phần này khi bạn may dây kéo, đây là để phần bạn may dây kéo lên và bạn bẻ xuống như thế này. Đây, và phần ly bạn chích cái phần ly trước, bạn điều chỉnh lại phần lưng. Khi bạn may lại là phần lưng như thế này, bạn điều chỉnh phần lưng làm sao để nó được hài hòa lại với lại cái phần lưng nha. Và tiếp đó chúng ta cắt lưng. Thì ví dụ đây là miếng keo
thì bạn gập đôi keo lại như thế này. Đây là sóng keo. Và sau đó một đường thẳng. Và tiếp đó, từ đường thẳng này bạn lấy lên là 2.5 cm để lấy độ cong của lưng. Nếu bạn có thước cong lưng thì bạn vẽ nha. Đây là mình chia sẻ cho những bạn không có thước cong lưng. Và sau đó từ điểm trong này bạn đi cong nhẹ lên như thế này. Bạn lấy lên lưng lên là 3 cm. Chúng ta cắt nha. Bạn cắt ra lưng như thế này là 4 mảnh như thế này. Sau đó bạn gập hai mảnh lại với nhau và bạn may một đường trên như thế này. Bạn bẻ lọt lại bên trong, bạn dàn mí lại bên trong buổi phần lưng, và phần dưới này là để bạn may vào trong thân quần. Đây là phần lưng trên và phần dưới này là chúng ta may vào thân quần nha. Mình vừa hoàn thành xong mẫu quần nữ học sinh cấp 3 như trên. Hy vọng các bạn yêu mến kênh của mình. Xin tặng cho mình một like và một đăng ký kênh, cũng đồng thời nhờ các bạn chia sẻ kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn rất nhiều. Chúc các bạn luôn thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc, thành công trong cuộc sống. Hẹn gặp lại video mới ạ.